Chủ đề 1: những nội dung ngôn ngữ và chủ đề cơ bản trong chương trình tiếng Anh trung học phổ thông. 1. Mục tiêu chung. Học tiếng Anh ở trường phổ thông giúp các em hình thành và phát triển những kỹ năng ngôn ngữ, ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp và năng lực giao tiếp thông qua các kỹ năng giao tiếp, nghe, nói, đọc, viết trong các phạm vi chủ đề giao tiếp liên quan đến bản thân, đời sống, gia đình, văn hóa, xã hội và khoa học thưởng thức. Thông qua môn học, các em hình thành và phát triển những phẩm chất trí tuệ và đạo đức cần thiết để tiếp tục học cao hơn hoặc đi vào cuộc sống lao động. Để làm những điều đó, các em học tiếng Anh theo chương trình tiếng Anh trung học phổ thông cần tiếp tục hoàn thiện và phát triển hệ thống ngôn ngữ tiếng Anh cơ bản, hiện đại và tương đối hệ thống làm cơ sở cho việc hình thành các kỹ năng giao tiếp phù hợp với lứa tuổi. Tiếp tục sử dụng tiếng Anh như một công cụ giao tiếp ở mức độ cơ bản, phổ thông dưới dạng nghe, nói, đọc, viết. Thông qua môn học, các em có sự hiểu biết tương đối khái quát, cũng như có tình cảm và thái độ tốt đẹp về đất nước, con người và nền văn hóa của một số nước sử dụng tiếng Anh. 2. Mục tiêu cụ thể. Hết cấp trung học phổ thông, các em có khả năng sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh đã học trong phạm vi chương trình để nghe hiểu được nội dung chính và nội dung chi tiết. Các đoạn độc thoại và hội thoại có độ dài khoảng 150 đến 200 từ trong phạm vi các nội dung chủ điểm đã học trong chương trình. Nói, thực hiện một số chức năng giao tiếp cơ bản để bày tỏ quan điểm cá nhân, nói về nhu cầu, sở thích và giải thích lý do. Đọc hiểu được nội dung chính và nội dung chi tiết các văn bản với độ dài khoảng 200 đến 320 từ, xoay quanh các chủ điểm trong chương trình, phân biệt được các ý chính và ý bổ trợ, sử dụng được các ý chính để tóm tắt văn bản. Viết theo mẫu và có gợi ý đoạn văn độ dài khoảng 100 đến 150 từ về nội dung liên quan đến các chủ điểm đã học để phục vụ các nhu cầu giao tiếp cá nhân và xã giao đơn giản. 3. Nội dung học tập. Chương trình tiếng Anh trung học phổ thông được viết theo quan điểm chủ điểm, nghĩa là nội dung học tập trong chương trình được lựa chọn và trình bày theo hệ thống các chủ điểm. Dưới đây là các chủ điểm hệ thống các chủ đề. Các chủ đề là cơ sở xây dựng các đơn vị bài học và là nơi thể hiện các hiện tượng ngôn ngữ như ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp. Các chủ đề cũng là cơ sở xây dựng các bài kiểm tra thí điểm, các bài kiểm tra và bài thi. 3 nội dung cơ bản của chương trình tiếng Anh là: nội dung thứ nhất với tiêu đề themes và topic gồm các chủ điểm giao tiếp cơ bản. Mỗi chủ điểm gồm 2 đến 3 chủ đề giao tiếp có nội dung liên quan gần gũi với nhau. Ví dụ trong bảng dưới ta có chủ điểm giao tiếp thứ nhất là You and Me. Chủ điểm này bao gồm 3 chủ đề là School Talk, Daily Activity và Pupil Background. Nội dung thứ hai có tiêu đề là Competence, là các khả năng hay năng lực ngôn ngữ các em cần hình thành thông qua chủ điểm và các chủ đề. Nói cách khác, thông qua chủ đề các em cần hình thành cho mình khả năng sử dụng ngôn ngữ thông qua 4 kỹ năng giao tiếp là nghe, nói, đọc, viết. Các khả năng ngôn ngữ là trọng tâm của quá trình học tập. Ví dụ chủ đề việc làm, hoạt động thường ngày, Daily Activity, các em cần hình thành khả năng nói về các hoạt động thường xuyên, Talking about Daily Activity. Hay các chủ đề Pupil Background, các em phải thực hiện bằng cách giao tiếp liên quan đến tiểu sử một người nào đó, Talking about Pupil Background, và bày tỏ quan điểm cá nhân, Expressing Opinion. Nội dung thứ 3 với tiêu đề Language Focus. Nội dung phần này nêu các kiến thức ngôn ngữ cơ bản dùng làm phương tiện phục vụ cho việc hình thành các kỹ năng giao tiếp. Nói cách khác, kiến thức ngôn ngữ là đơn vị cốt lõi hình thành các kỹ năng giao tiếp như ngữ âm, từ vựng, ngữ pháp. Về lớp 10 thì topic là You and Me, School Talk, Daily Activity, Pupil Background. Competence là narrating event, Talking about Daily Activity, Talking about the Pupil Background, Expressing Opinion. Về language focus thì pronunciation thì có sound, vowel and consonant.
grammar review thì về present simple, present progressive, present perfect, past progressive, comparative and superlative of activity, adjective. New past perfect, going to talk about the prediction, different use of will, article, omission of article, condition, sentence, type 2 and type 3, report the speed, question, passive voice, to infinitive and modifier, general and to infinitive, adjective of attitude. Thứ hai là education, là về special education, technology, school or outdoor activity. Compensation thì là talking about type of special education, talking about new technology in daily life, making arrangement for excursion, writing a letter for an appointment. 3 là community, the media lie in the community, talking about different types of media, comprehending newspaper article, talking about life in the community, giving direction. 4 là nature and environment, undersea world, conservation of nature, national park, talking about the type of sea creature and undersea life, talking about a national park, talking about the protection of sea creature, national park and environment. 5 là recreation, music, theater, film, sport, talking about the type of music, film, play, writing informal letter or invitation, giving a profile of a famous person, talking about the World Cup. Về số 6 thì là people and place, a typical English city, history, place, giving information on some English city, talking about a historical place, understanding the statistics, making a report. Về lớp 11 thì time and topic của chúng ta là you and me, friendship, personal experience and party, exchange personal information, describe a personal appearance and personality, writing a personal letter, talking about the party and how to plan party. Phần 2 là education, volunteer work, illiteracy, competition, talking about the volunteer work, talking about work again, intellectually, illiteracy, talking about different types of competition at school and in the society. 3 là community, population, celebration, poster and telecommunication service, talking about the cost to people to explosion, talking about the celebration of teeth, talking about the postal and telecommunication service, and expressing satisfaction or dissatisfaction towards a service. 4 là nature, endangered nature, source of energy, talking about the beauty of national park and national resort, talking about types and sources of energy, talking about the tier 2 environment and rule protection measure, describing information from chat table. 5 là recreation, the Asia game, hobby and recreation, talking about the Asia game, writing about the preparation for Asian game, talking about hobby and things people collect, distinguish between fact and opinion. Language focus, pronunciation is sound, grammar review,
present simple, showing the past time satisfied in the progressive form, comparative and superlative of adjective, ability like be able to and can, new thì là infinitive, passive, progressive, perfect progressive, around and present participle, perfect noun and perfect participle, report speech with two infinitive and around, conditional in report speech, omission of relative pronoun, relative clause replaced by participate into infinitive, class sentence it is was plus now plus that plus call. 6. Pupil and place, history event, famous man-made place, talking about the space of consequence. Talking about the famous man-made place, making a report, writing a biology. Lớp 12, number 1, you and me, home life, cultural diversity, talking about the home life, lifestyle, dining routine, talking about the culture diversity, writing different point of view. Higher education, school education system, higher education, further job, talking about the school education system in Vietnam, talking about the student part-time job and job application after school, writing a letter application request, talking about the subject and application progress to terrorist study. 3 là community, economic reform, fertilize, talking about the new economic reform in Vietnam, talking about the change the new policy has brought about, talking about the lives in the future, writing a report based on given information. Nature, desert, endangered species, talking about desert and desert life, talking about the problem related to desert and desert life, talking about the endangered animal and protection of endangered species. Recreation, book, water sports, sea game, talking about the reading habit, describing the character and event in book, talking about a different type of water sport, talking about the sport event result, giving instructor, people and place, international organization, women in society, association of Southeastern Asian nation, talking about the international organization and their activity or characteristic, talking about the role of women in society, writing a letter of recommendation, interpreting information from chat, talking about the main feature of Asian member country. Language focus, pronunciation, stress, writing, and intonation. Grammar, reveal the tense, reported speech, passive voice, conditional sentence, relative clause, adverbial clause of concession. Although, even though, affirmative clause of time, connective, so, but, however, therefore, modal verb, may, might, mustn't, needing, preposition and article. New transitive and intransitive verb, phrase verb, preposition after verb, modal in passive voice, comparison, comparative and
plus comparative, the plus comparative, the plus comparative.